này là để rửa nhục cho chủ công Lê Văn Duyệt. 27 hồi lương binh những người từng bị đầy giờ thành ngọn lửa mở đầu cơn loạn. Giết Mão Quang! Giữa cung điện vàng son, Minh Mạng ban mật chỉ trừng trị những kẻ còn mang bóng quyền uy của Lê Văn Duyệt ở phương Nam. Nơi Bạch Xuân Nguyên, hãy thay trẫm đến gia định, xét tội bọn nghịch thần. Thần xin tuân chỉ. Đoàn ngự sử từ kinh đô mang mật chỉ vào Nam. Cờ rồng của hoàng đế bay phấp phới, biểu trưng cho uy quyền của vua Minh Mạng. Thành Phiên An trái tim gia định, yên bình trước cơn bão chính trị đang đến. Chiếu chỉ Thánh Thượng tra xét tội của Lê Văn Duyệt và thuộc hạ. Bọn ngươi từng theo nghịch thần, nay phải chịu tội. Tống giam Lê Văn Khôi vào ngục, chờ xét xử. Trong gian ngục ẩm, ngọn đuốc lập lòe soi bóng Khôi. Đó là bóng của nội uất bị chôn vùi và cũng là bóng của ngày nổi dậy. Đêm 18 tháng 5, trời gia định nổi giông. Bão từ trời và từ lòng người giao nhau. Giữa đêm mưa gió, những thuộc hạ trung thành của cố tổng trấn âm thầm mở cổng trại giam. Đêm nay là đêm quyết định, tướng quân. Xiềng xích gãy tan, lửa phản kháng bắt đầu từ ngục tối. 27 hồi lương binh những người từng bị đầy giờ thành ngọn lửa mở đầu cơn loạn. Giết Mão Quang! Giết chết Bạch Xuân Nguyên, trả thù cho Lê Công. Máu này là máu báo thù cho tổng trấn Gia Định. Kẻ chủ mưu vụ án Lê Văn Duyệt, Nguyễn Trương Hiệu ngã xuống giữa phủ. Ngọn lửa đầu tiên thiêu cháy quyền uy triều đình giữa lòng Gia Định. Kho súng hỏa mai, giáo mác triều đình rơi vào tay nghĩa quân. Quan phủ tan hàng, kinh lược sứ trốn trong đêm lửa loạn lan khắp Gia Định. Loạn rồi! Loạn rồi! Máu này là để rửa nhục cho chủ công Lê Văn Duyệt. Nghĩa phụ, con thề rửa nỗi oan cho người, dù thân này tan nát. Cổng thành mở ra, Lê Văn Khôi trở lại nơi từng thuộc quyền nghĩa phụ. Tiếng bước chân hòa vào tiếng sấm. Chỉ trong một đêm, toàn thành Phiên An rơi vào tay nghĩa quân. Lửa nổi khắp các vọng canh. Trả thù cho tổng trấn Lê Văn Duyệt. Sáng hôm sau, tin dữ lan khắp Gia Định. Dân chúng ùn ùn kéo về mộ Lê Văn Duyệt, nơi triều đình từng cấm cúng bái. Trên tường thành Phiên An, lá cờ bình Tây Đại Nguyên Soái tung bay. Nghĩa quân chính thức dựng cờ kháng mệnh. Người dân Gia Định hò reo, tưởng như công lý đã trở lại. Trống chiên vang dậy khắp thành. Lê Văn Khôi cùng Thái Công Triều, Dương Văn Nhã lập kế sách giữ thành, mở rộng thế lực về Biên Hòa, Định Tường. Giữ thành, dựng uy, chiêu dân, đó là kế trước mắt. Dân hướng nghĩa triều không giữ được lâu. Để củng cố lòng dân, nghĩa quân đúc ấn Đại Nguyên Soái, biểu tượng quyền lực mới của phương Nam. Trong phủ thành, 5 đạo quân được lập. Trung quân ở Phiên An, tả giữ Biên Hòa, thủ trấn Định Tường, hậu che chở dân, thủy quân trấn Tiền Giang. Along the Ben Canal, down go, orders. Dân Gia Định góp gạo, trái, cá khô tất cả cho nghĩa binh. Cả đất Nam chung lòng. Trước thế nghĩa quân dân mạnh, quan quân Biên Hòa rối loạn, cờ triều tan tác trong cơn gió loạn. Biên Hòa nhanh chóng rơi vào tay nghĩa quân.
Lá cờ vàng lại bay trên cổng thành, làn khói lửa báo hiệu quyền uy triều Nguyễn bị xói mòn thêm một bước. Đánh vì nghĩa phụ, vì dân Nam. Tại Huế, Minh Mạng nổi giận. Kẻ phản loạn xúc phạm quốc thống, tội không thể dung. Các khanh nghe cho rõ, Bình Nam trảm Khôi, bất dung. Các tướng chủ Ai lực chậm được trễ, cử vào dẹp ta xử loạn. theo quân pháp. Tống Quân Phước Lương, chỉ. tổng chỉ huy giai đoạn đầu. Nguyễn Xuân, chỉ huy thủy quân. Lê Văn Đức, thống chế. Phan Văn Thúy, tiết chế miền Nam. Từ kinh Trương đô, Minh Giảng, đại tổng quân trấn triều Gia Định Nguyễn sau khi tràn dẹp xuống loạn. phương Nam, tiến Nguyễn trong Ba thúc Nghị, vang khắp Nguyễn Văn đồng Trọng, bằng sông Nguyễn Tri Cửu Phương, Long. tăng viện sau. Đánh Binh lực Giữ đất triều Nam Nguyễn này. khoảng 25.000 đến 30.000 bộ binh, chia làm nhiều đạo tiến vào Nam. Tượng binh với hơn 60 voi trận. Hỏa pháo, thần công từ các đồn lũy miền Trung chuyển Giữ rất đất vào. Nam này. Tại cái tàu, Đánh dưới trời mưa gió miền Hậu Giang, Dương Văn Nhã bố trí phục kích. Khi quân triều do Tống Phước Lương chỉ huy tiến vào, Đánh. nghĩa quân nổ pháo, bắn nỏ, xông ra từ Lên hai bờ công. kênh. Bị đánh bất ngờ, quân triều hoảng loạn bỏ chạy, cờ vàng triều đình ngã xuống trong vùng, ngựa phi tán loạn. Nếu có chết, cũng phải giữ lấy danh nghĩa của tổng trấn. Lê Văn Khôi cầu cứu Simla. Sim đưa hơn 10.000 quân cùng 300 chiến thuyền tiến vào Hà Tiên, nhưng ý đồ không chỉ là giúp Khôi mà muốn chiếm đất Nam. Trên sông Cửu Long, đại chiến Bắn cháy Nguyễn, thuyền xiêm, Sim nổ ra, pháo thuyền nhà Nguyễn bắn trực trời, không cho chúng voi đặt trận chân đứng lên trên bờ. bè gỗ, cung nỏ bắn xuống chiến thuyền Sim. Quân Sim đại bại, Xiêm đã vỡ hàng. Hà Tiên rực lửa, xác thuyền bị đánh chìm trôi khắp mặt nước, ghi Ép lại chúng trong về cả Hà Đại Lưu, Nam không thực cho lục một lẫn tên liên thoát. niên Simla. Simla đã vượt giới hạn, đánh cho chúng biết đất Hà Tiên không dễ xâm phạm. Hà Tiên còn, biên giới còn. 3 ngày nữa vây thành 4 mặt, không để chúng thở. Thành Gia Định rơi vào vòng vây chưa từng có trong lịch sử Nam Kỳ. Tấn công. Trong thành, lương cạn, thuốc hết. Người chết nhiều hơn người sống. Trong khói lửa, những bếp cháo cuối cùng vẫn đỏ, nuôi hy vọng mong manh. Giữa dòng dây, Khôi Lâm bệnh nặng, nghĩa quân mất linh hồn của cuộc khởi nghĩa. Gia Định, đừng để mất. Nghĩa phụ, Giữ thành, vì nghĩa phụ, vì dân Gia Định. Chủ tướng, đừng rời chúng tôi. Chúng thần sẽ giữ thành, giữ lời người. Giữa đêm mưa, Lê Văn Khôi trút hơi thở cuối và ngọn cờ nghĩa được trao lại cho một cậu bé mới 8 tuổi, Lê Văn Cù. Cuộc vây hãm Phiên An kéo dài từ 1833 đến 1835, gần 1.000 ngày, trở thành trận bao vây đẫm máu nhất tại Nam Kỳ đầu thế kỷ 19. Theo sử Triều Nguyễn, quân Nam Triều liên tục tử trận vì khí độc, nắng nóng và thương tích. Con số thiệt hại hơn 1 vạn quân trong các đợt công phá, giao chiến với Sim và những trận phục kích khốc liệt quanh Gia Định. Nhiều tướng chỉ huy của triều đình đã hy sinh, trong đó có Tống Phước Lương, tử trận ở cái tàu khi bị quân Dương Văn Nhã tập kích. Nhiều suất đội, chỉ huy thủy quân bị giết trong các trận đánh với Sim trên sông Cửu Long. Phía nghĩa quân, tướng Dương Văn Nhã và Thái Công Triều tử trận khi bảo vệ cổng thành. Xung phong, Hàng trăm đội trưởng, suất đội của Phiên An chết trong những trận giáp lá cà cuối xung cùng. phong, Sử Triều Nguyễn giữ chết, tường, thành Phiên An bị vây gần không 2 lùi năm. một bước. Dù kiệt sức và tuyệt vọng, nghĩa quân vẫn giữ từng thước tường thành cuối cùng. Bộ binh chém giáp lá cà dưới chân thành. Cung nỏ, Không lùi hỏa một mai bước. bắn xuống từ lầu canh. Ở chân thành, máu hai bên hòa trong bùn. Trận giáp lá cà diễn ra từng khắc. xung phong, dẹp loạn, Ta thà chết vì tổng trấn. đầu hàng triều đình, nhanh. Tiến lên, đừng để chúng kịp tái lập chiến tuyến. Kỵ binh triều đình xông vào phá vỡ đội hình nghĩa quân. Phá vòng vây, Triều đình. dồn lên, mở đường cho quân bộ.
Tượng binh tiến thẳng vào cổng đông, dẫm nát chiến tuyến. Pháo từ trong thành bắn trả những viên đạn cuối cùng sau 2 năm tự thủ. Nhưng lương thực cạn, đạn dược hết, thương binh la liệt. Giữa vòng vây nghẹt thở, nghĩa quân trong thành Phiên An dồn hết tàn lực. Tử thủ, không lùi. Bắn tiếp, tử thủ. Không lùi, bắn tiếp. Pháo binh triều đình đồng loạt khai hỏa, long trời lở đất. Những viên đá trăm năm không chịu nổi hỏa lực triều đình. Tử thủ vì tổng chân. Khi ngọn cờ nghĩa rơi xuống, số phận Phiên An cũng rơi theo. Xung phong. Rạng sáng một ngày tháng 7 năm 1835, sau những đợt công phá liên tiếp, quân triều đình tràn vào từ bốn phía, thành Phiên An thất thủ. Hơn 1831 quân nghĩa bị bắt. Tội phản nghịch đáng trị theo luật nước. Ai chống cự sẽ bị tru di tam tộc. Chết cũng không oán Và nghĩa chỉ 3 ngày sau, Lê Công. Minh Mạng ra chỉ. Tử Lăng Trì thủ phạm, tru di 3 đời, xử trảm toàn bộ dư đảng. Ai theo Khôi quỳ nghe chiếu án. Đi mau, tội đồ nhà phản nghịch. Phụ nữ và trẻ em nhà Lê Văn Khôi, áo nâu rách, tóc rối, chân trần, bị trói đưa đi. Khải tấu bệ hạ, Phiên An đã hàng, nghịch đảng bị bắt, thiên uy đã rõ, truy xét hết dư đảng, không để mầm loạn sinh sôi. Xử tử toàn bộ quân phiến loạn, bất kể là ai. Tổng trấn Lê Văn Duyệt muôn tuế. Hàng ngàn người bị hành hình. Sử dân gian gọi nơi đó là Mã Ngụy, nay thuộc khu vực Nguyễn Thị Minh Khai, Cống Quỳnh, Bệnh viện Từ Dũ, thành phố Hồ Chí Minh. Nam chinh tam tải công chung cửu, Phiên thành nhất phá tẩy cựu sầu. Dạng tuyết. Đêm xuống, người gia đình lặng lẽ đến Mã Ngụy thắp nhang. Trong sử triều đình họ bị gọi là giặc, nhưng với dân gian, họ là những người chết vì chữ nghĩa. Thành ấy quá lớn, khó giữ, dễ sinh phản. Trẫm chuẩn y, phá bỏ, xây lại nhỏ hơn. Tuân chỉ. Hồi đó xây thành cũng cực dày, giờ lại phá. Lệnh vua, biết sao giờ. Bát Quái Thành biểu tượng một thời, giờ chỉ còn tro bụi. Bức tường cuối cùng sụp xuống giữa hoàng hôn gia đình. Giữ vậy là đủ cai quản nơi này. Nhưng lòng người có nhỏ lại được hay không? Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo của Đại Nam Ngoại truyện. Đại Nam Ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.